Hôm nay là đầu tháng 3, mình quay một vòng cho mấy bạn coi cái vườn của mình ha. Tình trạng hiện giờ làm sao. Đây, còn cái này là cái dàn mướp mình, bữa là có 2 cái dây mướp ha. Thì lạnh quá thì nó chết một dây. Còn lại 1 dây thấy nó còn xanh xanh, để coi nó có sống lại không. Còn này là cái bụi mía thì hôm bữa là mùa lạnh là mình cắt mình ăn hết rồi. Rồi bây giờ mấy cái này là mấy cái nó mới lên cũng nhiều. Cái mía mà xanh á, cái mía vàng xanh á, mà kêu là mía Việt Nam mình á, mình ăn thì mình thấy nó cũng ngọt, nhưng mà nó không có ngọt như là cái mía tím với đỏ đó. Mía này hôm bữa mình ăn thì nó rất là ngọt mà kêu bằng là ngọt gắt luôn á. Đây là cây trứng cá ngày nào hôm nay là đã kêu bằng là khô lá luôn chứ không phải là rụng lá đó. Nhưng mà không có chết, chưa có chết. Cây vẫn còn, thân cây vẫn còn xanh, chỉ là mấy cái lá nó bị cháy hết thôi. Nhưng mà mấy cái lá non là bắt đầu thấy mọc mấy cái lá non ra rồi. Đây còn là cây dâu Pakistan nè, đã thức dậy rồi nhưng mà không có ra trái. Thường cái dâu này á, là nó phải mùa này là nó rụng lá hết, xong rồi nó ra trái rồi nó ra lá. Nhưng mà mình thì bây giờ chỉ thấy lá không, mà chưa có trái. Tại cây này chắc chưa có đủ lớn, còn nhỏ quá, chắc phải năm sau rồi. Cây cóc này hôm bữa mình cũng không che, cho nên trời lạnh thì nó bị rụng lá, rồi mình mới bắt đầu che. Cho nên nếu mà mình khuyên mà trời nào mà bữa nào mà âm độ thì mấy bạn phải lấy đồ che ở trên mới được, chứ không che là nó sẽ bị cháy lá hết trơn. Nhưng mà nó còn sống tốt, còn trái nè đó, còn trái rất là nhiều. Hôm bữa vui lắm, hôm bữa là kêu bằng nó rụng hết lá luôn, chỉ còn trái không à. Nhìn tức cười lắm, tưởng đâu là nó tiêu rồi đó. Nhưng mà bây giờ bắt đầu thì nó trời ấm lại thì bắt đầu nó mọc lá lên lại. Đây là mấy cái cây trứng cá mà mình đã chiết hồi mùa trước, xong rồi mình để trong nhà kính á. Chiết cũng được đâu 4-5 cây gì đó thành công rồi, để trong nhà kính. Trứng cá chiết rất là dễ nha. Trứng cá này mình chiết hôm bữa chẳng những dễ mà còn nhanh nữa. Mình chỉ cần bó đất vô khoảng chừng 2 tuần thôi, 1 tuần 2 tuần thôi là nó đã có rễ rồi. Chưa bao giờ thấy cây nào mà chiết nhanh như cây trứng cá. Còn đây là 2 cây peach lùn. Loại này là loại lùn thôi, cũng ra bông nè, nhưng mà không có nhiều bằng năm ngoái nha. Ra bông sơ sài lắm. Không biết năm nay tại nó ngủ đông không có đủ hay sao đó. Tại năm nay cũng không có lạnh lắm. Đây là cái ổi. Đây thêm một cây mulberry này, cây dâu tằm nè, cũng thức dậy nhưng mà cũng không có trái. Còn đây là cây trâm. Cây trâm này thì hôm bữa đó nó vẫn mọc cho tới khi mà âm độ đó. Mấy cái bữa mà âm độ là bắt đầu thấy cái ngọn ở trên của nó đó, nó bị cháy nè, cháy lá nè. Thì hôm bữa mình cũng có che, mấy cái đêm mà lạnh quá thì mình cũng có lấy cái miếng che lạnh đó, che đông đó, mình phủ lên. Còn cái đây là cây sabuche trong chậu nè, cũng bị cháy lá luôn. Thì nói chung lạnh đây thì nó chết thì nó không chết, nhưng mà nó sẽ bị cháy lá không, vậy nhìn nó không đẹp thôi. Đây, còn cây này là cây chanh dây nè. Cây chanh dây này á, là kiểu bằng là hôm bữa tới giờ là không che không gì hết, nó bự quá mà đâu che được. Cho nên nhưng mà hôm bữa giờ lạnh nó vẫn mọc bình thường đó. Giờ nó mọc quá trời mọc luôn. Nguyên một cái khu này là bây giờ bắt đầu nó bành trướng ra, nó bò tùm lum tà lá hết rồi. Cái nhãn này mình mới trồng là tháng 9 tháng 10 gì năm ngoái nè. Đó, còn đây là cây xương sâm nè. Cây xương sâm này hôm bữa mình có xin được một anh ở trên Facebook. Cái này là cây chuối Việt Nam. Hôm bữa cũng có một người Mỹ ở đây á, ông đó ông cho mình trồng mấy tháng rồi. Trồng 6 tháng rồi. Bữa nay nó tưởng nó chết rồi, nhưng mà tới mùa này bắt đầu nó ra cái lá xanh lại nè.
Đây là cây cherry Brazil, cây seri Nam Mỹ ha. Bữa mình trồng xuống cũng được mấy tháng, mấy 2 tháng rồi. Mùa này xà lách son là lên tốt dễ sợ nè. Chỉ có mùa này thôi, vài tháng, vài tuần nữa nó bắt đầu nóng lên là nó sẽ tiêu thôi. Đây là cây bưởi mà hôm bữa mình nói là mình sắn từ ở bên mà không có nắng á, nó chết, nhưng mà chắc nó không chết đâu. Nhìn thấy nó lá nó vàng này kia nọ, nhưng mà chắc nó không chết. Cây này thì có ra bông nè. Cây này thì mấy năm trước á cũng có ra bông nữa, nhưng mà chỉ có 1-2 trái thôi. Mình nghĩ vì thiếu nắng cho nên mình mới đem nó qua đây nè. Rồi đây, qua đây cây chanh ba chúc nè, cũng ra quá trời bông. Này ổi thì hôm bữa không có che. Đây nè, cho mấy bạn coi, này nè, cái cốc nè, 2 cây cốc nhỏ này nè. Hôm bữa mình cũng không che luôn, lì không che, xong cái bị lạnh âm độ vài ba đêm á, xong cái nó một đêm một thôi, một đêm lạnh âm độ thôi là nó rụng, nó cháy lá hết luôn. Cháy xong rồi rụng lá hết. Cho nên sau đó mình mới lấy cái miếng mình để lên mà mình che, nhưng mà muộn quá rồi, rụng lá, cháy lá hết rồi. Nhưng mà bây giờ bắt đầu thấy nó có mấy cái đọt non lại rồi nè. Đó. Cho nên vẫn chưa chết. Cho nên mình đề nghị mấy bạn nào muốn trồng cây cốc á, ở mấy cái vùng mà lạnh lạnh giống như mình, lạnh nóng á, thì nên mua cái cây thiệt là bự ha. Bắt đầu mua cái cây mà bự thiệt là bự là tốt. Và thứ hai nữa là khi mà mùa đông lạnh á, thì nếu mà đêm nào âm độ thì phải lấy cái miếng che ở trên để hoa nó cháy lá hết. Cây này là cây khế của mình nè, không biết là nó đang thay lá hay là nó làm sao đó, mà nhìn thấy nó buồn nè, héo héo này, không biết làm sao. Thì đu đủ thì nó hôm bữa cũng một đêm một đó. Ngay cái chỗ này của cái vườn mình hình như là nó lạnh hơn là những cái nơi khác trồng quanh đây á. Cho nên nguyên một cái khu này kêu bằng là một đêm một mà nó cháy lá hết ha. Cây cốc ở bên đây ha, xong rồi cây đu đủ ha, rồi nguyên cái bụi chuối ở đây nè, trong vòng một đêm một thôi là nó cháy lá tiêu hết luôn. Cái đu đủ thì bắt đầu nó cái ngọn của nó thì nó lên cái đọt tươi lại này nè, nhìn mắc cười lắm. Cái lá ở dưới này thì bự còn chính giữa thì không có gì hết, có cái chớp trên, nó nhìn mắc cười lắm. Đây là bụi chuối thì bắt đầu lên lá xanh lại rồi nè, có 2-3 cái lá xanh bự trên này chứ bạn thấy là hôm bữa là nó tiêu hết luôn, nó cháy cái phần ở trên hết luôn. Đây thêm một cây dâu nữa, cây Pakistan Mulberry. Cây này cũng không có cháy luôn, tại vì hồi năm ngoái mình bắt đầu mình trồng đó là tháng 3, mà mình trồng cái cây cái thân nó chỉ có bằng cây đũa nó cao khoảng chừng 3 gang tay cho nên mua nó rất là nhỏ. Đáng lẽ năm ngoái phải mua cây bự hơn chút xíu mà nếu mà năm nay mà mình muốn có trái. Đó, còn bên này là hôm bữa là cái nhà kính của mình nè ha, chùm dây lông lại hết. Thì hồi từ trước là mình gỡ ra hết rồi. Gỡ ra bắt đầu cho nó mọc lại nè. Nè, cây chuối ở bên này cái thân nó bự lắm nè. Mong rằng năm nay là nó sẽ có chuối cho mình ăn ha. Đất mình mà tốt rồi ha, có mấy cái giam gỗ này kia nọ, cây cối nó mọc tùm lum hết. Như là cái này là cây bơ nè, nó tự mọc luôn á, giống như mình ăn mình bơ đó trong nhà đó, xong cái lấy cái hột á, đâu có gieo đâu, lấy cái hột mình đem đi bỏ, phải không, mình bỏ chung với 3 cái rau cải này kia đó, cái mình đem ra đây nè, mình moi mấy cái này lên á, xong rồi mình bỏ xuống mình để cho trùng ăn thôi. Nhưng mà cái tự nhiên cái hột cái nó tự lên luôn. Nhiều khi mình gieo mà nó không lên, mình muốn nó lên nó không lên, nhưng mà tự quăng giống vậy đó, mà đổ xuống giống vậy bỏ cái tự nhiên nó lên. Cây đu đủ này ngon này nè nha, chắc 2-3 tháng nữa là nóng lên là có đu đủ ăn rồi. Cây này là cây ở đây nó kêu là Black Sapote, cũng giống như là sabuche, một cái dạng sabuche mà sabuche của Mễ đó, mà nó kêu là sabuche mà ở trong nó màu đen á, nhìn giống như là sô cô la vậy đó. Đây một cây nữa, nhưng mà cây này là cây màu vàng.
Cây này thì nó đang lên tốt nè, hồi năm ngoái nguyên một năm nó không có mọc gì hết luôn, nhưng mà năm nay là nó lên tốt. Thêm một bụi chuối ở bên đây nữa. Nè, cho mấy bạn coi cây cà tím của mình nè, khủng khiếp chưa? Phải lấy cây chống lên nè, phải chống nạn giống như quá trời trái luôn. Hôm bữa giờ cũng nhiều lắm nè, trái lũ khủ lằn quằn quá trời luôn nè. Thấy không? Một cái dây này mà 1, 2, 3, 4 trái nè ha. Ở đây nữa nè, ra quá trời trái luôn. Cà tím. Đây là mấy cây mít mình gieo từ hột nè. Nhìn nó cũng chán quá, bị trái hư lá hết trơn. Này cái xoài. Còn cây này là cái mít bự mình mua nè ha. Giờ thấy nó cũng bắt đầu có mấy cái cành non, mấy cái mầm non mới mọc lên. Đây là cây nhãn. Còn cái cây xoài nhỏ này chắc tiêu rồi. Đây là cây bơ mình gieo từ hột cách đây khoảng chừng một năm rưỡi nè, mới trồng nó xuống đất nè, nó lên cao quá trời cao luôn nè, không mọc lên cành non quá trời luôn nè. Đây thêm một cây bơ tự lên nữa nè. Còn cây này là cây sabuche. Rồi cây xoài của mình đây ra quá trời bông luôn, nhưng mà thấy trái thì cũng đậu ít lắm, không có đậu nhiều. Để coi coi làm sao. Rồi hẹn mấy bạn một tháng nữa nha. Tháng nữa chính thức vô mùa xuân mùa hè đi, rồi mình quay lại cho mấy bạn coi là cây cối nó mọc sao tốt nha. Cảm ơn nhiều.